Xin chào, sau đây là một số tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 6 giờ. Mưa lớn kèm nước lũ từ thượng nguồn đổ về do ảnh hưởng của bão Trà My khiến gần 400 hộ dân, hơn 1.300 nhân khẩu ở miền núi huyện Lệ Thủy, Quảng Bình bị cô lập. Lũ cũng đã cô lập bản Tân Ly, Bạch Đàn, xã Lâm Thủy và bản Cùng Cùng, xã Kim Thủy, cắt đứt hoàn toàn giao thông. 3 tuyến quốc lộ 9B, 9C và 15D nhiều đoạn bị ngập sâu hơn 1 mét, các phương tiện không thể qua lại. Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, huyện Lệ Thủy đã tổ chức di rời 73 hộ với 201 khẩu ở xã Lâm Thủy, Kim Thủy, Thái Thủy đến nơi an toàn. Người dân cũng được khuyến cáo không qua lại vùng nước sâu chảy xiết. Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình, ảnh hưởng hoàn lưu bão Trà My khiến địa bàn tỉnh mưa lớn, nhiều nơi lượng mưa trên 500 mm như Hồ An Mã, Thủy Văn Kiến Giang. Tỉnh Quảng Bình đang tìm kiếm một người mất tích. Hôm qua, Quốc hội thảo luận về báo cáo của đoàn giám sát và dự thảo nghị quyết về quản lý thị trường bất động sản và nhà ở xã hội giai đoạn 2015 đến 2023. Theo báo cáo của đoàn giám sát, thuế là giải pháp có tác dụng chung và dài hạn giúp thị trường bất động sản phát triển bền vững. Đoàn giám sát kiến nghị chính phủ sớm nghiên cứu, ban hành mới luật về thuế, trong đó đánh thuế cao với người sử dụng nhiều nhà, đất, chậm sử dụng hoặc bỏ hoang đất đai. Đoàn giám sát cũng lưu ý chính sách thuế phải đảm bảo mục tiêu tái phân phối thu nhập, tạo nguồn thu hợp lý cho ngân sách trên cơ sở tham khảo thông lệ quốc tế, phù hợp với điều kiện kinh tế, xã hội của Việt Nam. Chính phủ cũng cần hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về đăng ký tài sản để tích hợp với hệ thống đăng ký các lĩnh vực khác. Kiến nghị của đoàn giám sát Quốc hội được đưa ra trong bối cảnh thị trường bất động sản tồn tại bất cập nhiều năm khi cơ cấu sản phẩm chưa hợp lý, gây mất cân đối cung, cầu. Nguồn cung dồi dào nhưng chủ yếu là dự án được đầu tư từ giai đoạn trước, hướng đến phân khúc cao cấp, trong khi ít sản phẩm phù hợp với thu nhập của số đông người dân. Cuối giai đoạn này, đa số loại hình bất động sản du lịch, lưu trú đều gặp vướng mắc pháp lý. Giai đoạn này cũng ghi nhận số lượng lớn dự án nhà ở gặp vướng mắc, chậm tiến độ. Theo báo cáo của chính phủ, Hà Nội có hơn 400 dự án gặp khó, trong đó gần 40% đã được xử lý. Tương tự, Thành phố Hồ Chí Minh có 220 dự án vướng mắc, đã xử lý 35%. Trước đó, Bộ Xây dựng cũng đề xuất đánh thuế nhà để giải quyết tình trạng giá nhà tăng cao, thị trường bị giới đầu cơ chi phối. Đề xuất này sau đó được sự ủng hộ từ Bộ Tài chính nhưng một số chuyên gia cho rằng khi đánh thuế sẽ đẩy giá nhà, đất tăng. Tuy nhiên, theo Bộ Xây dựng chính sách thuế không làm tăng giá nhà đất, ngược lại giúp hạn chế đầu cơ, thổi giá. Hòa Yemen với tỷ số 1-1 ở lượt 3 ngày hôm qua, Việt Nam giành vé dự vòng chung kết U17 bóng đá châu Á 2025 do đứng nhìn bảng Y. Trước trận đấu cuối bảng Y, Việt Nam có 4 điểm, kém Yemen 2 điểm. Để giành đầu bảng cùng tấm vé vào thẳng vòng chung kết, huấn luyện viên Roland và các học trò phải thắng. Trong trường hợp nhì bảng, Việt Nam sẽ đọ điểm với đối thủ có vị trí tương đồng ở 9 bảng khác để tranh 5 suất đi tiếp. Trước trận, Việt Nam nhận tin vui vì Myanmar thắng Kyrgyzstan với tỷ số 2-1. Nếu nhì bảng, Việt Nam chỉ phải trừ đi 1 điểm. Nguyên nhân là Lebanon bỏ giải phút cuối, khiến bảng H chỉ còn 3 đội. Nên khi tính điểm các đội nhì bảng để tranh vé vào vòng chung kết, kết quả gặp đội cuối bảng không được tính. Việt Nam trước đó hòa Kyrgyzstan và thắng Myanmar 2-0. Với kết quả này, Yemen đứng đầu bảng Y với 7 điểm, giành vé vào thẳng vòng chung kết U17 châu Á 2025. Việt Nam cũng có vé đi tiếp khi là một trong 5 đội nhì bảng có thành tích tốt. Sau nhiều năm chưa thể mở rộng, nhiều cung đường ở thành phố Hồ Chí Minh ngày một quá tải, ùn tắc triền miên trước áp lực xe tăng cao. Trong đó, đường Nguyễn Tất Thành đứng đầu danh sách những điểm kẹt xe nhiều nhất thành phố. Đây là trục giao thông chính kết nối khu trung tâm sang quận 4, quận 7, Nhà Bè. Trong 9 tháng đầu năm nay, trên tuyến xảy ra hơn 800 vụ ùn ứ. Con số này gần bằng cả năm 2023, bình quân mỗi ngày có hơn 2 lần kẹt xe, nhiều nhất trong các điểm ùn tắc ở thành phố. Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, khả năng thông hành của đường Nguyễn Tất Thành hiện đã bị vượt quá 140%, chỉ cần sự cố nhỏ cũng có thể gây ùn tắc. Trước đó, ngành giao thông thành phố đã triển khai nhiều giải pháp giảm kẹt xe cho trục đường này, bao gồm hạn chế ô tô trọng tải lớn, cấm xe dừng đậu, đóng giải phân cách không cho quay đầu ở một số vị trí các khung giờ cao điểm nhằm giảm giao cắt các hướng đi. Tuy nhiên, mật độ xe quá lớn nên những phương án trên chưa thể giải quyết hết tình trạng ùn tắc. Cách đó khoảng 5 km, hai tuyến xô viết Nghệ Tĩnh, Đinh Bộ Lĩnh và ngã tư Hàng Xanh, quận Bình Thạnh cũng trong danh sách những điểm nóng kẹt xe ở thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm nay. Đây là cửa ngõ kết nối khu trung tâm về phía đông bắc thành phố, tập trung nhiều trường học, bến xe, mỗi ngày luôn dày đặc xe qua lại. Trong đó, cảnh ùn tắc nghiêm trọng nhất trên tuyến xô viết Nghệ Tĩnh đoạn từ nút giao Bạch Đằng tới ngã 5 Đài Liệt Sĩ. Trong 9 tháng đầu năm nay, đoạn này được ghi nhận xảy ra đến hơn 600 vụ ùn ứ. Song song với tuyến đường trên, giao lộ Đinh Bộ Lĩnh, Bạch Đằng cũng xảy ra gần 600 vụ. Ngoài các khu vực trên, thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh còn 20 điểm đen nguy cơ ùn tắc khác, đa phần ở các đường trục chính, cửa ngõ, nút giao. Trong đó, một số điểm kẹt xe đã tồn tại nhiều năm chưa có dấu hiệu chuyển biến, như đường Trường Trinh đoạn từ Âu Cơ đến Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Bình, nút giao An Phú, Nguyễn Thị Định đoạn gần cảng Cát Lái, thành phố Thủ Đức, Dương Bá Trạc, quận 8. Theo đại diện Sở Giao thông Vận tải, trong lúc chờ các dự án đầu tư hạ tầng lớn, ngành giao thông thành phố đang liên tục rà soát, cải tạo đường, khắc phục bất cập hiện hữu. Đồng thời, thành phố cũng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ trong việc quản lý thông qua trung tâm giám sát và điều khiển giao thông thông minh. Cuộc
Cuộc tấn công ngày 26 tháng 10 là chiến dịch không kích lớn nhất mà Israel từng tiến hành nhằm vào Iran, đòi hỏi hiệp đồng giữa nhiều lực lượng. Gần 2 giờ ngày 26 tháng 10, các phi công Israel nhận lệnh xuất kích từ hố sâu, biệt danh chỉ khu hầm chỉ huy quân đội ở Tel Aviv. Các lãnh đạo cao nhất trong nội các chiến tranh Israel đã bật đèn xanh cho chiến dịch ngày ăn năn, cuộc tấn công nhằm đáp trả đợt tập kích tên lửa của Iran hồi đầu tháng. Wall Street Journal dẫn các nguồn thạo tin cho biết khoảng 100 máy bay do thám, máy bay tiếp dầu và chiến đấu cơ. Chiến dịch được tính toán kỹ lưỡng nhằm gửi thông điệp rằng Iran đáng bị trừng phạt sau cuộc tập kích bằng gần 200 tên lửa đạn đạo nhằm vào Israel ngày 1 tháng 10. Mặt khác, giới chức Israel không muốn châm ngòi chiến tranh tổng lực giữa hai nước, tránh nguy cơ xung đột khu vực lan rộng, khiến đồng minh Mỹ và những nước láng giềng của Israel bị cuốn vào vòng xoáy. Israel đã mất nhiều tuần lên kế hoạch và thực hiện các biện pháp ngoại giao mở đường cho chiến dịch. Vài giờ trước khi phát động chiến dịch, Israel báo tin cho Mỹ cùng một số đối tác Ả Rập và châu Âu về quyết định không kích Iran, kèm mô tả tính chất và quy mô cuộc tấn công. Quân đội Israel sáng ngày 26 tháng 10 tuyên bố chiến dịch ngày ăn năn đã hoàn thành. Các máy bay trở về căn cứ gần 4 tiếng sau khi xuất kích, không ghi nhận tổn thất. Giới chức Iran xác nhận Israel đã nhắm mục tiêu vào các địa điểm quân sự xung quanh thủ đô Tehran và các tỉnh khác, cho biết cuộc không kích gây thiệt hại hạn chế nhưng đã khiến 4 binh sĩ thiệt mạng. Lãnh tụ tối cao Iran sau đó yêu cầu chính phủ tính toán cách phản ứng thể hiện sức mạnh, nhưng cũng cần không phóng đại mối đe dọa từ Israel và cân nhắc lợi ích cao nhất của nhân dân và đất nước. Giới quan sát cho rằng đây có thể là dấu hiệu cho thấy Iran nhiều khả năng sẽ không đáp trả quyết liệt đòn tập kích của Israel.